Có nhiều người bảo là kê thế nào cũng được hết cả, nhưng mà kê để cho cái âm thanh đến cái lỗ tai của mình nó được tốt nhất thì lại là một cái chuyện không phải là đơn giản, và khá là nhiều vấn đề để mà nói luôn.